Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong đời sống hàng ngày chúng ta thường hay nói về bệnh sốt. Ngay cả người thân và chính chúng ta cũng từng sốt một vài lần trong đời. Vậy sốt là bệnh gì? Trong chương trình tuần này, chúng tôi xin mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta hiểu sốt là gì, vì sao chúng ta lại bị sốt. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị khán thính giả. Kính thưa quý vị, trong cái cuộc sống thường ngày thì chúng ta đã quá quen với cái từ sốt. Bản thân chúng ta và những cái người thân của chúng ta đã từng bị sốt vài lần ở trong cuộc đời. Khi mà chúng ta đi khám bệnh thì việc đầu tiên của y tá đón tiếp chúng ta là phải đo nhiệt độ chúng ta xem coi chúng ta có bị sốt hay không. Rồi hỏi xem là chúng ta sốt bao nhiêu ngày rồi. Rồi khi mà ở nhà chúng ta có các cái em bé mà bị bệnh thì chúng ta hay sờ đầu sờ trán em bé xem coi em có bị sốt hay không. Vậy của cơ thể của chúng ta thì có nhiệt độ hay không mà sốt? Thì sốt là gì và khi nào thì gọi là sốt? Trong cái phần thứ nhất của loạt bài về bệnh sốt này, mời các bạn tìm hiểu thân nhiệt hay là nhiệt độ của cơ thể là gì. Thì khi mà trình bày về cái khái niệm về thân nhiệt thì cũng xin nhắc lại cho quý vị nhớ là trong cái thế giới muôn loài thì người ta chia ra làm hai cái nhóm gọi là động vật máu nóng và động vật máu lạnh. Thì thứ nhất là mình bàn về động vật máu nóng là cái từ hồi xưa người ta dùng, còn hiện nay thì người ta dùng cái cụm từ là sinh vật hằng nhiệt. Thì động vật máu nóng là một cái khái niệm cũ nhưng mà nó lại rất thông dụng để chỉ các cái loài động vật mà nó có cái thân nhiệt ổn định. Thường là nó cao hơn cái nhiệt độ môi trường khi lạnh nên gọi là động vật máu nóng. Do các cái loài này nó có một cái cơ chế cân bằng nội môi và điều hòa thân nhiệt, và chủ yếu là nhờ cái quá trình trao đổi chất bên trong cơ thể. Hầu hết các cái loài thú và chim thì nó có cái đặc điểm này. Đặc biệt là các cái loài lông vũ như là chim chẳng hạn thì vào cái mùa đông nó thường di cư để nó tránh rét. Rồi cái động vật có vú và cao cấp nhất là con người thì nó còn có cái trung tâm điều nhiệt ở trong vùng dưới đồi. Kế đến là cái sinh vật biến nhiệt hay còn gọi là động vật máu lạnh. Thì những cái động vật mà nó có khả năng duy trì cái hoạt động sống trong một cái phạm vi thân nhiệt rộng như là các cái lớp bò sát, tôm, cá ở dưới biển thì nó luôn luôn biến nhiệt, tức là nó làm thay đổi cái nhiệt độ để nó phù hợp với cái môi trường sống. Trong tự nhiên thì các cái loài động vật như là rắn, thằn lằn chẳng hạn, nó sẽ giảm nhiệt độ thân nhiệt nó xuống tới cái mức mà bằng với cái nhiệt độ ở bên ngoài môi trường để nó tiết kiệm về năng lượng, nhất là vào trong các cái mùa đông giá rét chẳng hạn. Về sinh học thì cái tình trạng này nó gần như là cái trạng thái hôn mê vậy. Tuy nhiên là nếu mà trong cái khoảng thời gian lâu hơn và theo chu kỳ thì nó gọi là cái quá trình ngủ đông, như là rùa hay là gấu, trúc hay là rắn chẳng hạn. Thì quý vị biết rằng có những cái loài mà nó ngủ đông nó vùi mình ở trong các cái lớp tuyết ở Bắc Cực, nó có thể sống hàng vài tháng, thậm chí là nửa năm trời, nó không có cần ăn uống gì cả mà nó vẫn có thể sống qua mùa đông được. Thì cái đó là cái cơ chế của những cái động vật máu lạnh để nó thích ứng với cái nhiệt độ ở bên ngoài. Thì trở lại cái con người của mình người là một cái loại động vật hằng nhiệt. Chúng ta thường điều hòa nhiệt độ trung tâm của cơ thể trong một cái khoảng nhiệt độ cái biên độ hẹp thôi, tức là nó trên dưới 37 độ. Khi mà tiếp xúc với lại một cái khoảng biến đổi nhiệt độ rộng của môi trường thì cơ thể chúng ta cũng điều hòa nhiệt độ, nó nằm trong cái phạm vi trên dưới 37 độ thôi, tức là 36 độ 5 hoặc là 37 độ 5 thôi. Bởi vì chúng ta có một cái trung tâm điều nhiệt ở vùng dưới đồi, nó tạo cho cơ thể của chúng ta ổn định cái nhiệt độ đó, gọi là cái động vật hằng nhiệt. Lấy ví dụ như là một người mà không có bận quần áo thì nó có thể tiếp xúc với là cái môi trường thấp là từ 12 độ 8 hoặc là cao hơn là đến 54,5 độ C trong một cái môi trường không khí khô mà nó vẫn duy trì được cái thân nhiệt của họ trong cái phạm vi khoảng 36 độ 1 đến 37 độ 8. Tức là dù mà ở cái môi trường nó có lạnh như thế nào thì cơ thể của chúng ta cũng điều hòa nhiệt độ, nó nằm ở trong cái phạm vi hẹp đó thôi, tức là trong cái trên dưới 37 độ.
Ở cái nhiệt độ 40, 41 độ đó, thì con người có thể dung nạp chỉ trong một cái thời gian ngắn thôi. Khi mà thân nhiệt từ 42 độ C trở lên đó, thì nó sẽ xảy ra cái sự giáng hóa nhanh chóng của các protein trong tế bào, và do đó có thể chúng ta phải tử vong nếu mà nhiệt độ ở cái nhiệt độ cao như vậy kéo dài. Thì tất cả các cái phản ứng tế bào, sinh hóa và enzyme nó đều phụ thuộc vào nhiệt độ. Vì vậy mà cái sự điều hòa thân nhiệt tối ưu là cần thiết cho các cái hoạt động sinh lý ở cái động vật hàng nhiệt. Chỉ có động vật cao cấp thì nó mới có thể là điều hòa theo cái nhiệt độ cố định như vậy. Thì đó là cái khái niệm về sinh vật hằng nhiệt và sinh vật biến nhiệt. Thì trở lại cái vấn đề tại sao cơ thể chúng ta lại có nhiệt độ, thì chúng ta hiểu sơ qua về cái quá trình sinh nhiệt ở trong cơ thể. Thì nhiệt đó, nó là một cái sản phẩm phụ của chuyển hóa. Các cái loại sinh nhiệt sau đây như là chuyển hóa cơ sở của mọi tế bào chẳng hạn, thì cơ thể của chúng ta khi mà ở cái mức độ nghỉ ngơi tuyệt đối, không có các cái hoạt động thể lực, chỉ có duy trì sự sống thôi đó, thì các cái loại tế bào vẫn cần phải có một cái năng lượng nhất định để duy trì sự sống. Thì đó người ta gọi là những cái chuyển hóa cơ sở. Nó cũng sinh ra năng lượng và từ đó sinh ra nhiệt. Rồi các cái chuyển hóa tăng thêm như là do co cơ, bao gồm cả khi mà chúng ta lạnh quá chúng ta run lên thì nó cũng làm sinh nhiệt. Do các cái hoạt động có chu kỳ của đường tiêu hóa. Lấy ví dụ như là khi mà chúng ta bị lạnh quá, chúng ta ăn một cái gì đó vô thì mình có cảm giác là ấm hơn. Thì đó là do các cái lớp cơ trơn ở đường tiêu hóa nó co thắt, cho nên là nó cũng sinh ra nhiệt. Cho nên khi mà chúng ta bị lạnh, chúng ta ăn một cái chút gì vô thì chúng ta có cảm giác là ấm lên. Kế đến nữa là các cái chuyển hóa các cái nội tiết tố như là tyrosine của tuyến giáp chẳng hạn. Thì quý vị đã biết đó, là những cái người mà bị Bajedo thì cơ thể người ta rất là nóng, do cái tăng tiết cái tyrosine nó làm cho nhiệt độ của chúng ta, của cái người mà bị bệnh Bajedo cao hơn. Hay là các cái hormone tăng trưởng như testosterone chẳng hạn. Rồi kế đến nữa là cái chuyển hóa tăng thêm do chúng ta bị kích thích cái giao cảm trên tế bào, thì nó cũng làm cho nhiệt độ của chúng ta tăng thêm lên. Chuyển hóa tăng thêm do cái sự tăng nhiệt của chính các tế bào, đó cũng là một cái quá trình sinh nhiệt. Như vậy thì cái quá trình sinh nhiệt là cái quá trình chuyển hóa trong cơ thể từ chuyển hóa glucid, protein, lipid thành năng lượng, và từ đó sinh ra nhiệt. Đó là cái quá trình sinh nhiệt. Còn cái quá trình thải nhiệt thì như thế nào? Có sinh ra nhiệt thì phải có thải nhiệt để cho cơ thể chúng ta được cân bằng. Thì quá trình thải nhiệt nó sẽ xảy ra theo 3 cơ chế sau đây. Thứ nhất là truyền nhiệt từ cái nơi có nhiệt độ cao sang nhiệt độ thấp. Cái điều này chúng ta thường thấy là các cái bé mà bị sốt thì các bác sĩ thường hay hướng dẫn chúng ta là chúng ta lau cho bé bằng khăn với nước ấm. Thì nó truyền nhiệt theo cơ chế truyền nhiệt từ cái nơi có nhiệt độ cao sang có nhiệt độ thấp. Thứ hai nữa là khuếch tán nhiệt, tức là chúng ta thải nhiệt ra cái môi trường. Khi mà chúng ta đang là nóng nực như vậy thì chúng ta ở trong một cái môi trường thông thoáng thì chúng ta cảm thấy mát mẻ hơn. Đây chính là cái cơ chế mà khuếch tán nhiệt ra môi trường. Cái cơ chế thứ ba là bốc nhiệt. Bốc nhiệt thì nó có qua da, chúng ta ra mồ hôi chẳng hạn thì nó cũng làm giảm nhiệt độ đi. Hay là qua niêm mạc, hay là qua đường hô hấp, chúng ta thở nhanh thì nó tăng cái sự hô hấp ở phổi thì nó cũng làm giảm nhiệt độ xuống. Thì đó là 3 cái cơ chế của cái quá trình thải nhiệt. Tôi xin nhắc lại là truyền nhiệt từ nơi có nhiệt độ cao sang nhiệt độ thấp. Thứ hai là khuếch tán nhiệt, tức là thải nhiệt ra môi trường. Và thứ ba là bốc nhiệt thì qua da, qua niêm mạc, qua đường hô hấp. Thì tôi xin nói rõ về cái quá trình thải nhiệt một chút. Hầu hết năng lượng sinh ra trong cơ thể được tạo thành từ các cái cơ quan sâu như là gan, não, thận, tim chẳng hạn. Rồi nhiệt đó nó sẽ được chuyển đến da và nó thải vào môi trường chung quanh. Quá trình thải nhiệt nó giống như là một cái quá trình vật lý thôi. Cái cấu trúc của cơ thể thì nó thuận lợi với cái chức năng điều nhiệt. Nó gồm có các cái lớp cách nhiệt, bao gồm có da và các cái tổ chức dưới da. Thì quý vị đã biết rằng là trong da mình thì cái lớp mỡ đó là cái lớp cách nhiệt tốt nhất, vì cái độ dẫn nhiệt của nó chỉ bằng 1/3 các cái tổ chức khác thôi.
lợi điểm của cái lớp cách nhiệt là nó giúp cho chúng ta duy trì được cái nhiệt độ trung tâm, trong khi mà cái nhiệt độ da thì nó có thể xuống thấp theo cái nhiệt độ môi trường, thì nó vẫn giữ được cái nhiệt độ trung tâm của chúng ta hằng định. Thứ hai nữa là cái dòng máu nó mang nhiệt từ cái phần lõi sâu ở trong cơ thể chúng ta ra ngoài da. Thì quý vị đã biết rằng các cái mao mạch của chúng ta nó có vô số các cái mao mạch nhỏ li ti, thì đây chính là cái lớp mạch máu mà nó dẫn nhiệt từ ở trong cơ thể chúng ta, nó phân bố chằng chịt ngay ở dưới xác mặt da, và nó làm cho cái nhiệt ở trong cơ thể của chúng ta được thoát ra bên ngoài cái lớp niêm mạc này. Thì cái cấu trúc của mạch này nó có khả năng thay đổi cái lưu lượng máu rất lớn, từ cái chỗ mà không có cái máu để chảy qua hoặc là có ở cái mức độ khoảng 30% cái lưu lượng tim thôi, thì nó cũng có đủ để mà nó giúp cho chúng ta thải nhiệt rồi. Rồi các cái phương thức thải nhiệt ở da thì như là bức xạ nhiệt chẳng hạn, thì bức xạ nhiệt do cái bức xạ mà nó mất nhiệt dưới cái dạng tia hồng ngoại, nó cũng làm cho nhiệt độ giảm xuống. Rồi ngoài ra thì cái dẫn nhiệt trực tiếp chẳng hạn, dẫn nhiệt trực tiếp có nghĩa là nhiệt độ nó truyền từ da qua các cái vật tiếp xúc có nhiệt độ thấp hơn, như là các cái vật dụng mà mình sờ nắm vào. Đặc biệt là áp dụng cái sự truyền nhiệt này mà chúng ta dùng các cái biện pháp vật lý như là lau mát chẳng hạn, để mà giảm nhiệt độ ở trẻ em. Thứ ba nữa là dẫn nhiệt đối lưu. Dẫn nhiệt đối lưu tức là sự truyền nhiệt đối lưu từ cơ thể sang không khí. Ở nhiệt độ phòng thì cái sự mất nhiệt vào không khí đó nó chiếm khoảng 15%. Rồi cái thứ tư là nó bốc nhiệt qua cái sự bay hơi của nước. Thì bay hơi là cái phương thức thải nhiệt đặc biệt, có lợi ích cho cơ thể khi mà cái nhiệt độ môi trường cao hơn cái nhiệt độ da. 1 gam nước bay hơi trên bề mặt da nó sẽ lấy đi được 0,58 kcal nhiệt. Cái phương thức bay hơi này nó giúp thải 22% lượng nhiệt trong cái điều kiện nhiệt độ phòng. Thì cơ thể có hai cái loại bay hơi nước là bay hơi không cảm thấy được, đó là sự bay hơi qua da và các cái bề mặt hô hấp, thì nó khoảng 450 đến 750 ml trên ngày. Sự bay hơi này thì nó không có thể kiểm soát được bởi cái hệ thống điều nhiệt. Thứ hai nữa là bay hơi qua mồ hôi. Thì trong cái điều kiện mà hơi nóng hoặc là mình vận cơ mạnh đó, thì cái tuyến mồ hôi nó sẽ bài tiết nhiều mồ hôi. Mồ hôi sau khi mà được tiết ra đó, thì nó sẽ bay vào không khí, qua đó nó có cái tác dụng chống nóng, nó hạ nhiệt xuống. Vì vậy là trong cái điều kiện mà khí hậu nóng đó, nếu mà nhiệt độ cao thì chúng ta cảm thấy là chúng ta rất là khó chịu. Trong khi cái điều kiện mà cực kỳ nóng thì mồ hôi có thể tiết ra khoảng 1 đến 1,5 lít trên 1 giờ. Sự bay hơi cái mồ hôi này đó, nó là cái lợi thế để làm thải nhiệt rất là nhanh chóng. Chính vì vậy mà khi mà chúng ta ra mồ hôi và chúng ta ở trong cái môi trường thông khí thì nó rất là dễ chịu và chúng ta cảm thấy là được mát mẻ. Nhưng mà khi mà ra mồ hôi nhiều như vậy đó thì nó có một cái nhược điểm là nó có thể làm cho cơ thể chúng ta mất nước và muối. Đó là các cái cơ chế truyền nhiệt. Như vậy thì nó có cơ chế sinh nhiệt rồi cơ chế thải nhiệt. Ngoài ra để mà cân bằng được cái nhiệt độ trong cơ thể thì cơ thể chúng ta có một cái cơ chế gọi là cơ chế điều hòa nhiệt độ, hay là chúng ta gọi tắt là cơ chế điều nhiệt. Thì nhiệt độ cơ thể đó được điều hòa bởi cái cơ chế feedback của thần kinh đó. Thì nói sơ một chút để cho quý vị biết là trong cái vùng dưới đồi của mình đó, nó có một cái điểm chuẩn gọi là cái set point. Thì điều hòa thân nhiệt là cái quá trình cơ thể nó điều chỉnh, nó cân đối cái cường độ sinh nhiệt và thải nhiệt sao cho mà nhiệt độ trung tâm duy trì đến gần cái mức điểm chuẩn là 37 độ C. Khi mà nhiệt độ cơ thể tăng cao hơn mức này, cái tốc độ thải nhiệt nó cao hơn sinh nhiệt đó, thì để mà đưa thân nhiệt trở về 37 độ C thì cái điểm chuẩn, cái set point này nó làm cái nhiệm vụ là cân bằng được cái nhiệt độ luôn luôn ở cái mức hạn định 37 độ C. Ngược lại, khi mà thân nhiệt giảm dưới điểm chuẩn thì cái tốc độ sinh nhiệt nó sẽ cao hơn cái thải nhiệt. Đó. Cái thứ hai nữa là các cái neuron của cái thần kinh chéo thị giác trước dưới đồi đó, nó cũng là một trong những cái công cụ
để nó điều hòa, kiểm soát cái thân nhiệt của chúng ta. Khi mà cái vùng này bị kích thích nóng thì nó sẽ gây tăng tiết mồ hôi và giãn mạch, giúp cho chúng ta chống nóng. Đồng thời các cái quá trình sinh nhiệt cũng bị ức chế. Chính vì vậy mà nó cũng được xem là một cái trung tâm điều nhiệt. Ngoài ra ở da nó còn có các cái receptor nhiệt ở da, nó giống như là cái bộ phận cảm nhận được nóng lạnh, nó giống như là các cái cảm biến vậy. Qua đó nó cảm nhận được khi nào lạnh thì nó điều hòa cái nhiệt độ cho nó phù hợp, khi nào nóng thì nó điều hòa cái cơ chế giúp cho cơ thể chúng ta thải nhiệt. Các cái vùng dưới đồi thì nó có nhiệm vụ là tích hợp các cái tín hiệu đó lại. Các cái tín hiệu nhận cảm nhiệt bên ngoài cơ thể của chúng ta đó thì chủ yếu là nó thông qua cái vùng dưới đồi. Tại đây thì tất cả các cái tín hiệu nhận cảm nhiệt nó được tổng hợp lại, nó để kiểm soát cái quá trình sinh nhiệt và giữ nhiệt của cơ thể, giúp cho chúng ta điều hòa được cái thân nhiệt trong cơ thể. Thứ năm nữa là các cái cơ chế đáp ứng. Thì các cái trung tâm điều nhiệt của vùng dưới đồi đó nó phát hiện được thân nhiệt quá nóng hoặc là quá lạnh, nó sẽ điều khiển các cái quá trình sinh nhiệt và thải nhiệt sao cho nó thích hợp với cái nhiệt độ của cơ thể chúng ta. Cái cơ chế chống nóng thì khi mà cơ thể của chúng ta mà nó nhiệt độ nó cao hơn 37 độ thì nó làm cho giãn mạch ở cái lớp da của chúng ta, có thể xảy ra ở nhiều vùng của cơ thể, làm cho da chúng ta đỏ ửng lên. Thì chúng ta thấy rõ là những cái lúc mà chúng ta đi ở ngoài trời nắng nóng chẳng hạn thì cơ thể của chúng ta đỏ bừng mặt lên và giãn mạch ra, do nó ức chế cái trung tâm giao cảm, nó làm cho cái chuyển hóa lưu thông cái dòng máu của chúng ta, nó làm cho chúng ta giảm được cái nhiệt độ xuống. Rồi bay mồ hôi đó, khi mà chúng ta nhiệt độ cơ thể cao hơn 37 độ đó thì cái tốc độ thải nhiệt do bay hơi, mồ hôi sẽ tăng nhanh, và cái sự bài tiết mồ hôi thì nó được điều khiển bởi cái hệ thống thần kinh giao cảm. Ngoài ra thì khi mà nó còn được giảm nhiệt do cái sự ức chế cái sự run cơ. Chúng ta thấy là khi mà chúng ta lạnh quá thì chúng ta run lật bật như thế này để nó kích thích cái sự co cơ và nó sinh nhiệt. Còn khi mà chúng ta nóng quá thì nó lại ức chế, nó không cho các cái cơ rung nữa, qua đó nó cũng giảm nhiệt được. Đó là cái cơ chế chống nóng. Còn cái cơ chế chống lạnh thì sao? Thứ nhất là nó gây co mạch. Cái trung tâm giao cảm ở cái vùng dưới đồi sau đó, nó bị kích thích thì khi mà nó co mạch như vậy đó, nó tác dụng là giảm cái mức mà mang nhiệt từ trung tâm của cơ thể ra trên cái bề mặt của da, cho nên là nó giảm được cái thải nhiệt. Rồi cái phản xạ dựng lông, chúng ta thường thấy là khi mà chúng ta lạnh quá thì chúng ta sởn ốc lên đó, thì đó là do cái lớp biểu bì của chúng ta co lại. Nó cũng là một cái hiện tượng co mạch để cho giảm bớt cái sự thoát nhiệt đi. Rồi nó tăng sinh nhiệt lên. Tăng sinh nhiệt bằng cách là run cơ. Quý vị thấy là khi mà chúng ta lạnh quá thì chúng ta rung lật bật, tay chân rung, hai cái càm của mình rung là lẩy bẩy. Đó là cái sự điều khiển bởi cái trung tâm rung cơ nằm ở sau của cái vùng dưới đồi. Bình thường thì nó bị ức chế bởi các cái tín hiệu từ vùng trước, chéo thị giác dưới đồi trước, nhưng mà nó sẽ trở nên hoạt động khi mà nó nhận được các cái tín hiệu lạnh từ da hoặc là từ tủy sống chẳng hạn. Kế đến nữa là sinh nhiệt hóa học do cái tác dụng giao cảm. Đó cũng là một cái sự chống lạnh do cái thần kinh gây ra. Rồi sinh nhiệt hóa học do tăng tiết tyrosine chẳng hạn. Thì tyrosine là một cái hormone do tuyến giáp tiết ra, nó làm tăng sinh cái nhiệt hóa học do tăng cái chuyển hóa tế bào. Thì như hồi nãy tôi đã nói đó, là những cái người mà bị Bajedo chẳng hạn thì cơ thể người ta, da người ta rất nóng do cái hormone tyrosine này nó tăng cao, nó làm cho cơ thể của họ rất là nóng. Đó là những cái khái niệm cơ bản về nhiệt độ của cơ thể con người, hay còn gọi là thân nhiệt. Trong cái chương trình tuần tới thì chúng tôi sẽ trình bày với quý vị cái khái niệm sốt là gì. Cũng xin nói lại là cái mục tiêu của phòng khám đó là phổ biến những cái kiến thức phổ quát về y học cho cộng đồng. Nên là cái phạm vi thời lượng không cho phép chúng tôi trình bày đầy đủ và chuyên sâu hơn về cái đề tài này. Do đó nó còn rất
rất là nhiều cái điều hạn chế chưa nói hết được. Nếu mà quý vị quan tâm tìm hiểu thì chúng tôi sẽ trình bày cho quý vị ở một cái chương trình khác chuyên sâu hơn. Nếu quý vị quan tâm thì xin quý vị đăng ký kênh, ấn vào nút chuông ở bên dưới màn hình để đón xem các cái chương trình của chúng tôi vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng thì cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị và kính chúc quý vị một tuần mới an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày khái niệm về nhiệt độ cơ thể, hay còn gọi là thân nhiệt, trong kỳ phát sóng vào Chủ nhật tuần tới. Xin mời quý vị nghe phần tiếp phần 2 với nội dung sốt là gì. Phòng khám Thạnh Trị xin chân thành cảm ơn quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi được phát sóng vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng, xin kính chúc quý vị một ngày cuối tuần an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.